hôm nay, tâm áp thấp nhiệt đới ở cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 450 km về phía đông đông nam. Dự báo trong 1 đến 2 ngày tới, áp thấp nhiệt đới đi nhanh và mạnh lên thành bão. Đến chiều ngày 30 tháng 10, bão sẽ tiến vào vùng biển ven bờ Bình Định đến Khánh Hòa với cường độ cấp 8, giật cấp 10. Cảnh báo vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là phía Bắc vĩ tuyến 10 độ Bắc và phía Đông kinh tuyến 113,5 độ Đông. Trên đất liền Trung Bộ, Tây Nguyên sẽ có một đợt mưa rất lớn trên diện rộng. Thì có con màu này con màu kia ta. Về đóng mà cày đó gọi thứ dữ chưa dữ ăn quá sâu ngon mùi không cái gì mà ngó bộ dãy mạnh dữ hả? Quấn một bịch luôn đi hay giờ mấy cái đây chứ có gì lẹn ra cái bỏ lắm tủ lạnh á lẹn kia to mà cũng nhanh mà cái ngư lên chưa lẹn ra cái chưa sạch cái bỏ tủ lạnh á lẹn xong bỏ tủ lạnh không đâu mình ăn kiểu bò tẹt mà mua chai bò tẹt nặng vô rồi cứ quết vô bò tẹt ấy rau kẹp ăn à sao không ăn luôn bỏ tùy chiên tủ lạnh rau nó lạnh lạnh nó ngon á ngâm đá cũng được cần gì bỏ tủ lạnh chết rồi đâu vậy không cần nữa xuống câu tay nhanh hơn à nó còn cái đây là kho keo làm gỗ thôi keo thôi chứ còn tan hết rồi mà
của ai kia còn chưa chịu chạy à. Giờ đi lên chùa đó con chào xong rồi. Ồ. Đẹp không? Này ấy mà nuôi đẹp được quá chứ không? Trời đẹp luôn. Chạy ra. Đưa mẻo ra. Chạy ra mất hết rồi. Sương không à? Thì con màu này con kia ta. À. Cái xô ngô cây của mình con. Ăn về đóng mà cày. Nó gọi thứ dữ chưa dữ ăn với. Xô ngô bùi không? Cái gì mà nó bộ dãy mạnh dữ hả? Quấn một bịch luôn đi. Hay à. Ủa mấy cái đây chịu khó gì lẹn ra cái bỏ trong tủ lạnh á. Lo mà cũng nhanh mà. Hai cái ngư làm chứ. Lẹn ra cái chưa sạch cái bỏ tủ lạnh á. Lẹn xong bỏ tủ lạnh không? Đâu mình ăn kiểu bồ tẹt mà. Rồi mua chai bồ tẹt nặng vô rồi cứ quết cho bồ tẹt ấy rau kẹp ăn à. Nhưng mà sao không ăn luôn, bỏ tủ lạnh. Rau nó lạnh lạnh nó ngon á. Ngâm đá cũng được, cần gì bỏ tủ lạnh. Chết rồi. Đâu vậy không cần nó xuống. Câu tay nhanh luôn à. Bảo chưa tới đâu mà kia chạy không còn chiếc nào nè. Sương mà cũng trọc con ha. Thì còn sớm bữa nó chiến đấu thôi chứ phía trên này chạy nó mất hết rồi. Vậy đó, chừng nào vô sát bờ. Nó mất bờ luôn chứ. Bảo vô sát bờ. Cái lũ chạy đó. Thành ra dọn đi mấy con anh dọn luôn không. Chùm hai luôn. Giỏi dương.